Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đến với Vajna Podcast. Dành cho những bạn lần đầu tiên đến với podcast này, tôi là Vajna Thiên Kim, là một nhà hoạt động vì môi trường, giảng viên yoga cổ điển và triết học tinh thần Vedanta. Tôi cũng là chuyên gia tham vấn tâm lý và trị liệu phục hồi quốc tế, hoạt động trong lĩnh vực y tế và chăm sóc sức khỏe tự nhiên. Đến với podcast này, các bạn sẽ trải nghiệm một không gian thư giãn tinh thần bởi tần sóng âm thanh đặc biệt, giúp kích thích hệ thần kinh phó giao cảm. Khi nghe podcast này, trạng thái thư giãn và buồn ngủ sẽ đến với đa số các trường hợp. Nếu điều này diễn ra, nó cũng thật tuyệt vời bởi sóng não theta của bạn đã được kích hoạt. Đó cũng là điều đặc biệt mà podcast của Kim sẽ mang đến cho bạn. Các bạn có thể ghé thăm trang web vajnathienkim.org để xem thêm các tài liệu và tri thức được đăng tải miễn phí dành cho cộng đồng. Tôi rất vui khi các bạn đã dành thời gian quý báu để ghé qua và lắng nghe những chia sẻ về cuộc sống này cùng tôi. Và bây giờ, chúng ta hãy cùng đến với buổi trò chuyện của ngày hôm nay. Bạn thân mến, hôm nay Kim sẽ cùng các bạn chia sẻ về một chủ đề vô cùng quen thuộc nhưng thực tế lại khá mơ hồ. Một chủ đề mà Kim tin rằng nó sẽ chạm đến cuộc sống của mỗi người chúng ta, đặc biệt là trong nhịp sống hối hả hiện nay. Đó là khái niệm về sức khỏe toàn diện và bí kíp nào sẽ giúp chúng ta bắt đầu nắm bắt được điều đó. Chúng ta hãy bắt đầu bằng một câu hỏi mà mọi người hay hỏi nhau khi gặp mặt nhé. Dạo này bạn có khỏe không? Hay sức khỏe của bạn độ này ổn chứ? Khi nghe câu hỏi này, Kim chắc rằng nhiều người sẽ thấy quen với câu trả lời kiểu như khỏe bạn ơi, tôi có ốm đâu, bệnh tật gì đâu. Hay đơn giản như một cái gật đầu, ổn bạn à, tôi vẫn đi làm bình thường. Hoặc nếu như có người đang mệt một chút thì câu trả lời có thể là dạo này tôi hơi mệt chút thôi, nhưng nhìn chung vẫn ổn. Kim thì hoàn toàn chia sẻ với điều này. Trong nhiều năm làm việc, trị liệu cho các chủ thể, Kim quan sát thấy một thực tế rất phổ biến. Chúng ta hợp nhất tình trạng chưa có bệnh lý với khái niệm mạnh khỏe. Chúng ta coi sức khỏe nó đơn giản là sự vắng mặt của các triệu chứng rõ ràng, của những chẩn đoán chuyên môn từ bác sĩ. Chúng ta thường nghiễm nhiên đồng ý rằng việc chưa đi viện, chưa đau ốm là đủ để coi như đang khỏe mạnh. Nhưng đây chính là vấn đề rất là đáng tiếc, khi mà tại thời điểm này, sức khỏe cần được xem xét trên từng khía cạnh của thực tế, chứ không phải chỉ trong những quan niệm xưa cũ. Rất nhiều trường hợp khi Kim đưa ra những lời khuyên cơ bản như về lối sống và chăm sóc sức khỏe dự phòng, thì đa số đều tiếp nhận nhưng không kiên trì thực hiện. Có lẽ là do họ thiếu đi động lực kiên trì và cuộc sống thì lại luôn đòi hỏi sự nhanh chóng. Rồi cho đến khi họ thực sự phát hiện ra mình bị bệnh thì lúc đó đã rất muộn rồi. Việc trị liệu nó trở nên khó khăn hơn đối với họ và họ phải chịu đựng những sự vất vả, đau đớn mà đáng lẽ ra họ đã biết mà có thể né tránh ngay từ đầu. Thực tế, sức khỏe không thể là một khái niệm đơn độc. Nó cần được hiểu ở trên phương diện cả cơ thể lẫn tinh thần, cũng như phải xem xét đến sự tác động qua lại với toàn bộ phần còn lại của cuộc sống như môi trường, khí hậu, thói quen, quan niệm xã hội. Vậy, liệu cái khỏe mạnh mà chúng ta thường hay nói đến, nó có thật sự vững chắc, có thật sự là nền tảng đáng tin cậy cho cuộc sống mà chúng ta mong muốn? Chính trong những ngày chúng ta vẫn có thể cười vui, có thể đi làm, vẫn gặp gỡ nhiều người, vẫn có những khoảnh khắc rất ngắn mà chúng ta cảm thấy được một chút gì đó của sự thiếu sức sống. Ví dụ như buổi sáng thức dậy, người ê ẩm, đau mỏi,
không cảm thấy có sự nhiệt huyết chào đón ngày mới gì cả, hoặc một buổi chiều bỗng thấy hụt hơi, kiệt sức mà không biết phải làm sao, hay những lúc nóng nảy vô cớ mà không kiểm soát được cảm xúc. Thì những biểu hiện nhỏ như thế, chúng ta thường cho là vì bận rộn, do thiếu ngủ, do một chút stress hay là áp lực công việc. Thì những điều này nó là một phần của cuộc sống rồi, và chúng ta dễ dàng bỏ qua nó. Đến khi có một ai đó rất thân với mình đột nhiên ngã bệnh, hoặc chính bản thân mình nhận về kết quả xét nghiệm, mới lặng người và bắt đầu thắc mắc: ôi, đang khỏe mạnh như vậy mà, tại sao lại như thế? Sự thật, có một thực tế đối lập rằng phần lớn chúng ta nghiễm nhiên với sự đánh đồng kỳ lạ rằng bệnh tật là điều tất yếu. Nó chắc chắn sẽ đến với ai đó, và có thể sẽ đến với chính mình. Nhưng đó là chuyện của sau này, của số phận rồi. Rồi trong khoảng sau này đó, ta lại phải tiếp tục đặt đủ mọi thứ lên vai, chạy đua với deadline, với mơ ước, với áp lực sinh tồn. Chúng ta không cho rằng sức khỏe là việc của mình. Đó là việc của bác sĩ, của ngành y tế. Việc của chúng ta là mưu sinh, và vô tình chúng ta hủy hoại sức khỏe của mình hàng ngày. Rồi khi bị bệnh, chúng ta lại tìm đến bác sĩ và yêu cầu rằng hãy làm cho tôi hết bệnh. Đó là công việc của bác sĩ mà. Hãy giúp cho tôi nhanh chóng để tôi còn quay trở về với cuộc sống của mình trước đây. Tôi còn nhiều dự án đang chờ đợi. Và bác sĩ sẽ điều trị cho bạn, sẽ kê cho bạn những đơn thuốc, cho bạn những hướng dẫn chuyên môn. Bạn hết triệu chứng bệnh, rồi lại tiếp tục quay trở lại như cũ. Đấy, chúng ta ai cũng muốn mạnh khỏe, nhưng hầu hết chúng ta không quá quan tâm đến thế nào là thực sự mạnh khỏe một cách đúng nghĩa, và chúng ta chưa từng cố gắng cho nó. Đây là một nghịch lý trong thế giới hiện đại mà chúng ta đang sinh sống. Có lẽ việc ai đó chậm lại để nhìn nhận vấn đề sức khỏe của bản thân một cách thành thật nhất, đôi khi chỉ được thực hiện khi bệnh tật thực sự làm ảnh hưởng đến sự sống còn của họ. Và nếu không thay đổi, họ sẽ không thể kéo dài sự sống. Nỗi sợ đó sẽ khiến họ thay đổi, nhưng là thay đổi trong sự nuối tiếc những điều cũ, chứ không hẳn là một sự thấu hiểu bản thân mình. Kim không nêu ra đây những điều này để bạn cảm thấy áy náy vì những gì mà mình chưa làm, hay những điều khiến bạn lo sợ. Kim chỉ muốn chúng ta cùng nhìn nhận lại rằng đã đến lúc chúng ta cần xây dựng lại khái niệm mạnh khỏe một cách trân trọng hơn, gần gũi hơn và chân thành với chính mình, để có những sự chuẩn bị phù hợp cho những điều kiện sinh sống ngày càng nhiều áp lực trong tương lai. Bây giờ, chúng ta hãy dành ra 1 phút để thành thật với chính mình một chút nhé. Nếu bạn cho rằng mình đang khỏe mạnh, vậy bạn có bao giờ cảm thấy những điều này không? Như thường xuyên mệt mỏi, uể oải dù không làm việc gì quá nặng, hay đầu óc khó tập trung, có những khoảng trống như sương mù, rồi dễ cáu kỉnh, căng thẳng, lo lắng vì những chuyện không vừa ý, hoặc giấc ngủ chập chờn, sáng dậy thì thấy nặng nề, rồi tiêu hóa không ổn định, lúc đầy hơi, lúc thì táo bón, hay có những cơn đau mỏi vai gáy, lưng cổ cứ âm ỉ mãi không thôi. Nếu có, đây là những tín hiệu rất là phổ biến, đặc biệt với những người sống ở thành thị, nơi áp lực công việc, ô nhiễm môi trường, lối sống ít vận động và thực phẩm chế biến sẵn gần như là chuyện thường ngày. Chúng ta thật sự quen với chúng đến mức coi chúng gần như là bình thường. Chúng ta chấp nhận sống chung với sự mệt mỏi, căng thẳng như một phần tất yếu của cuộc sống hiện đại. Mà hiện nay thì Kim gọi đó là đại dịch stress. Nhưng bạn thân mến, thật sự Kim muốn chia sẻ với bạn rằng
Đó không phải là tình trạng mạnh khỏe đích thực. Đó chỉ là trạng thái chưa đủ tệ rõ ràng để đi khám bác sĩ mà thôi. Hầu hết các trường hợp bệnh mãn tính Kim trị liệu thì nó đều đến từ những thói quen đơn giản hàng ngày, do họ đã bỏ qua những triệu chứng đơn giản ngay khi nó mới xuất hiện, để nó cứ tiếp tục tích lũy mỗi ngày, rồi thành bệnh. Đối với những bạn trẻ, sự chống chịu trong cơ thể họ còn tốt. Họ không biết được rằng mình đang tích lũy những điều nguy hại cho tương lai, nên cứ mãi tiếp tục thờ ơ với bản thân và tiếp tục nạp độc tố hàng ngày. Còn đối với những cô chú đã có tuổi, thậm chí do cơ thể đã quá sức chống chịu, sự mất kết nối giữa các cơ quan trong cơ thể đối với hệ thần kinh trung ương xuất hiện, dẫn đến những phản ứng bị sai lệch, khiến họ không cảm thấy dấu hiệu đau nhức nhẹ, hay có thể nhận biết bản thân mình đang không ổn nữa. Rồi cho đến khi quá đau hoặc bệnh phát ra bên ngoài thì họ mới đi khám bệnh, thì lúc đó đã bị nặng lắm rồi. Kể cho các bạn nghe, qua quá trình tiếp xúc và làm việc, Kim nhận thấy một nghịch lý trong tâm lý con người. Một mặt, chúng ta nói mình khỏe, nhưng khi được đề nghị thay đổi thói quen hay thực hành những biện pháp chủ động dự phòng, chúng ta đều cho rằng nó chưa cần thiết. Mặt khác, trong sâu thẳm bên trong luôn luôn tồn tại nỗi bất an mơ hồ nào đó. Nhiều người dù vẻ ngoài không biểu hiện bệnh lý gì, nhưng lại mang trong mình một nỗi sợ rằng bệnh tật nó có thể ập đến bất kỳ lúc nào. Họ coi bệnh như một phần của số mệnh, một điều không thể tránh khỏi. Họ nói về những điều đó như một bản án treo của bất kỳ ai. Họ nói rằng: ôi trời, sống nay chết mai, tới đâu hay tới đó. Hay giờ bệnh tật, ung thư nhiều lắm, tránh làm sao được với môi trường như thế. Hay, chắc số mình nó đen đủi thế. Đấy, bạn có thấy quen không? Những câu nói như thế này, những cái cảm giác bất lực, những cảm giác phó mặc, nó mâu thuẫn làm sao với lời khẳng định tôi khỏe mạnh ban đầu. Điều này nó cũng cho thấy một sự thiếu tự tin sâu sắc vào sức khỏe thực sự của bản thân. Chúng ta đang sống trong một trạng thái phòng thủ thụ động. Chúng ta luôn hy vọng rằng mình không phải người bị đen đủi tiếp theo, thay vì chủ động xây dựng một nền tảng sức khỏe vững chắc từ bên trong. Sự mâu thuẫn này, theo quan sát của Kim, có vài lý do. Đầu tiên là định nghĩa về sức khỏe của chúng ta đang bị hạn hẹp do nhiều yếu tố. Chúng ta thường tập trung vào chẩn đoán và điều trị bệnh, đặc biệt là các biểu hiện bệnh lý về thể chất. Nhưng sức khỏe chỉ được hiểu như trạng thái không có bệnh lý. Dù y học hiện đại nghiên cứu nhiều về sức khỏe tinh thần và tâm lý, nhưng nhìn chung vẫn thiên hướng về khía cạnh y học lâm sàng, dựa trên chẩn đoán và can thiệp ngoại sinh. Điều thứ hai là chúng ta thiếu đi sự kết nối với cơ thể. Nhịp sống nhanh khiến chúng ta mất đi sự lắng nghe cơ thể mình. Chúng ta dễ dàng bỏ qua những tín hiệu cảnh báo sớm, những lời thì thầm của cơ thể về sự mệt mỏi, mất cân bằng, cho đến khi nó phải hét to lên bằng một căn bệnh thật sự. Tiếp theo là do chúng ta thường ưu tiên công việc, cuộc sống và các mối quan hệ xã hội hơn là sức khỏe của mình. Việc bạn dành thời gian chăm sóc bản thân thường là xa xỉ, không cần thiết khi bản thân chưa đổ bệnh, phải không? Và cuối cùng, chính sự né tránh của chúng ta, đôi khi việc thừa nhận bản thân không thật sự khỏe mạnh, đòi hỏi chúng ta phải đối mặt với những quyết định thay đổi thói quen, thì điều này không hề dễ dàng, và việc phớt lờ thì có vẻ an toàn hơn trong ngắn hạn. Có rất nhiều khách hàng của Kim hiện nay đang trải qua những giai đoạn rất khó khăn, bất ổn về cả tinh thần lẫn thể chất, do họ phát hiện những căn bệnh nan y và sút giảm thể lực chỉ trong một thời gian ngắn, trong khi họ vẫn còn rất trẻ, tương lai thì rất là sáng lạng, mà trước đó trạng thái cơ thể của họ rất khỏe mạnh. Họ thật sự bị sốc, hoang mang, lo sợ
và đặc biệt là sự hối tiếc. Cái giá phải trả thật sự quá nặng nề. Họ tặc lưỡi, giá như mình đi khám sớm hơn, giá như mình để ý đến cơ thể hơn, giá như mình sống lành mạnh hơn. Nhưng chữ giá như muộn màng đó ám ảnh họ và càng làm trầm trọng thêm vấn đề sức khỏe của họ. Với họ, bây giờ thì có bao nhiêu tiền và thời gian, nó cũng không giúp họ hạnh phúc và cuộc sống cũng không còn giá trị gì cả. Thử hỏi, tranh đấu cả một đời, cuối cùng để làm gì đây? Kim không kể ra những điều này để khiến bạn cảm thấy có một chút gì đó sợ hãi. Tuyệt đối không. Kim kể ra bởi vì Kim biết rằng tất cả những bi kịch đó đã có thể được ngăn chặn hoặc ít nhất có thể phát hiện sớm hơn rất nhiều nếu chúng ta có một nhận thức đúng đắn hơn về sức khỏe và hành động có mục đích kịp thời. Bởi trong mỗi bước tiến của mình, điều Kim luôn trăn trở là làm thế nào để mỗi người chúng ta có thể nhận thức và quan tâm đến sức khỏe của mình một cách đúng đắn nhất, để mỗi người luôn có sự chuẩn bị và thực hành để được khỏe mạnh một cách toàn diện. Đặc biệt là trong thời điểm này, cũng như thời gian sắp tới, khi mà tình trạng ô nhiễm ngày càng nặng nề, khí hậu thất thường, chế độ dinh dưỡng không đảm bảo, chế độ sinh hoạt thiếu lành mạnh và còn nhiều yếu tố khác, nó khiến cho hệ miễn dịch của chúng ta ngày càng suy giảm nghiêm trọng. Áp lực cuộc sống, mệt mỏi thì kéo dài, hệ thần kinh giao cảm luôn trong tình trạng hoạt động quá mức. Nó cũng khiến cho nội tiết tố bị rối loạn, rồi adrenaline và cortisol tăng cao thì dẫn đến suy giảm chức năng đề kháng, làm cho cơ thể dễ bị nhiễm bệnh hơn và cũng khó phục hồi khi ốm đau. Các vấn đề như hô hấp, tiêu hóa hay tim mạch, tiểu đường, thiếu máu, suy giảm hoặc rối loạn các chức năng cơ thể, các bạn nghe quen không? Bây giờ nó đã trở thành những vấn đề sức khỏe thường trực của số đông mọi người rồi. Bạn có thể thấy rằng ngày nay các căn bệnh mãn tính ngày càng trẻ hóa và nguy cơ đột quỵ luôn rình rập với hầu hết các độ tuổi trưởng thành. Và vấn đề này sẽ ngày càng trở nên trầm trọng hơn nếu như chúng ta vẫn tiếp tục phớt lờ. Nếu không có sự chuẩn bị ngay từ lúc này, có lẽ sẽ rất khó khăn để chúng ta đối diện với những vấn đề sức khỏe nó xuất hiện trong thời gian tới, với những diễn biến thiếu tích cực hơn hiện tại. Những vấn đề đó sẽ đến nhanh do hệ quả của quá trình sụp đổ hệ sinh thái tự nhiên đang ngày càng mất kiểm soát, và còn khó khăn hơn nữa đối với những người đã có tuổi hoặc có bệnh nền. Vậy chúng ta nên bắt đầu từ đâu để thực sự thay đổi? Nền tảng trước hết không phải là hành động mà là chính nhận thức đúng. Bởi chỉ khi bạn nhìn rõ được thực trạng, bạn mới có thể định hướng lại hành trình của mình. Nhận thức đúng giúp bạn không còn bị dẫn dắt bởi cảm hứng nhất thời, mà có khả năng đi sâu vào gốc rễ để nhận diện những gì đang xảy ra bên trong và từ đó đưa ra những lựa chọn sáng suốt hơn. Thật sự, hiện trạng đang rất là đáng báo động cho tình hình sức khỏe chung của xã hội. Thật sự, hiện trạng đang rất đáng báo động cho tình hình sức khỏe chung của xã hội. Các bạn có biết hiện tại trung tâm của Kim đang quá tải số lượng ca bệnh nặng. Mặc dù Kim ít khi quảng cáo về dịch vụ phục hồi bệnh lý hay các hội chứng bệnh nặng mãn tính, mà đa số chỉ từ những ca đã chữa rồi họ giới thiệu những người quen sau đó. Vậy mà số lượng người đăng ký vẫn quá tải. Bạn có tin được không? Thực tế quá rõ ràng và phũ phàng này chính là nỗi trăn trở của Kim cho con người và xã hội trong tương lai. Một thế giới không khỏe mạnh thì làm sao có thể phát triển trường tồn, làm sao có thể chống chịu được trước bất kỳ những biến động nào từ bên ngoài. Nếu khỏe mạnh hiện nay
là một trạng thái giả tạm thì hạnh phúc liệu có bền vững không? Vậy nhưng có bao giờ bạn tự hỏi rằng vì sao có rất nhiều lời khuyên về chăm sóc sức khỏe, từ ăn uống lành mạnh, vận động nhẹ nhàng đến nghỉ ngơi hợp lý đều rất là rõ ràng, dễ hiểu, nhưng trên thực tế lại khó thực hiện đến vậy? Tại sao chúng ta thường trì hoãn dù biết rằng những điều đó tốt cho chính mình? Một phần là vì phần thưởng của việc phòng ngừa không đến ngay lập tức. Chúng ta sống trong một thế giới đã quá quen với kết quả tức thì, ăn liền, chữa nhanh, thay đổi cấp tốc. Trong khi đó, sức khỏe thì lại cần sự kiên trì, lắng nghe và từng bước nuôi dưỡng. Thêm vào đó, nhiều người chưa có niềm tin rằng những phương pháp đơn giản hoặc những phương pháp mới lại có thể tạo ra sự khác biệt lớn lao cho sức khỏe. Họ đã quen với việc sử dụng thuốc, dựa vào thực phẩm chức năng hay phải có sự can thiệp mạnh mẽ từ bên ngoài để nhận về các kết quả nhanh chóng. Điều này nó tạo ra một khoảng trống giữa biết và làm, giữa muốn và bắt đầu. Lý do sâu xa hơn có thể nằm ở chính cơ thể và tâm trí của chúng ta. Khi cơ thể mệt mỏi, trì trệ, khi đầu óc chất chứa nhiều âu lo, áp lực mà chưa được giải phóng, chúng ta rất khó để khởi động một hành trình mới để thay đổi. Ví dụ như bạn muốn thay đổi chế độ sinh hoạt, muốn ngủ sớm, thức sớm và bạn rất quyết tâm, nhưng bạn chỉ thực hiện được vài ngày là lại quên mất do có nhiều bộ phim hay mà bạn muốn xem, hay là bạn quyết tâm tập thể dục để rèn luyện sức khỏe, nhưng có vài buổi là muôn vàn lý do khiến cho bạn trì hoãn. Hay bạn muốn thay đổi chế độ ăn, nhưng chỉ vài bữa là bạn lại thèm những món ăn quen thuộc. Có thể bạn yêu thích một thân hình cân đối và khỏe mạnh, nhưng bạn lại chỉ ngắm nhìn và mong muốn như vậy, chứ chưa sẵn sàng xỏ chân vào đôi giày và chạy ngay đến phòng tập. Những điều này quá quen thuộc. Vậy làm sao để có thể vượt qua sự trì hoãn này? Làm sao để chúng ta bắt đầu một hành trình xây dựng sức khỏe toàn diện? Đây là một điểm quan trọng ít người nhận ra và Kim muốn được chia sẻ với các bạn. Bạn có biết bí quyết đặc biệt này là gì không? Đó chính là hơi thở. Hơi thở chính là điểm khởi đầu tự nhiên nhất để bạn phá vỡ vòng luẩn quẩn này. Bạn nghe có vẻ kỳ lạ đúng không nào? Tại sao để xây dựng một sức khỏe tốt lại không bắt đầu từ việc xây dựng kế hoạch để thay đổi chế độ dinh dưỡng, rồi thay đổi chế độ sinh hoạt hay quyết tâm tập thể dục ngay vào ngày sáng mai, mà chúng ta lại quan tâm và đặc biệt phải quan tâm đến hơi thở? Bởi hơi thở nó không phải là một kỹ thuật, nó chính là sự sống. Từ khoảnh khắc chúng ta chào đời cho đến khi nhắm mắt lìa trần, hơi thở vẫn âm thầm tiếp diễn, không cần ai nhắc nhở, không cần ai dạy chúng ta từ khi bắt đầu. Nhưng chính vì sự hiện diện liên tục ấy, ta lại thường lãng quên đi sự sâu sắc và quan trọng của nó. Hơi thở nó tồn tại cùng chúng ta mỗi giây mỗi phút nè. Hơi thở không chỉ đơn thuần là phương tiện trao đổi khí đâu. Nó đưa oxy vào phổi. Nó còn là cầu nối trực tiếp giữa cơ thể và tâm trí, là công tắc điều khiển hệ thần kinh tự chủ của chúng ta nữa. Khi bạn thở có ý thức và có phương pháp, toàn bộ hệ thống thần kinh nó bắt đầu chuyển đổi trạng thái luôn, từ cảnh báo sang thư giãn, rồi từ phản ứng nó trở thành sự quan sát, rồi hệ thần kinh phó giao cảm được kích hoạt, nhịp tim thì chậm lại, não bộ được cung cấp đủ oxy hơn và trạng thái sáng suốt bắt đầu hiện diện. Nếu bạn từng có cảm giác như mình không thể kiểm soát nổi cuộc sống này, chứ chưa cần nghĩ tới việc thay đổi lối sống để có một sức khỏe toàn diện, thì hãy quay về với hơi thở. Hãy nhớ, điều đầu tiên là quay về với hơi thở, vì đó là một trong những điều hiếm hoi mà bạn luôn có thể điều chỉnh một cách chủ động.
Rồi từ từ, từ nơi tưởng chừng như nhỏ bé đó, mọi sự chuyển hóa kỳ diệu nó có thể bắt đầu và sẽ bắt đầu. Các bạn biết không, cơ thể của chúng ta, nếu bạn quan sát nó, thì đó là một hệ thống vận hành bằng dòng chảy từ máu, khí, hormone, cảm xúc. Nhưng cuộc sống với tốc độ nhanh khiến hầu hết chúng ta thở một cách vô thức và không mang lại hiệu quả. Cộng thêm với việc hít thở khói bụi, hóa chất ô nhiễm trong không khí, nó khiến cho chúng ta tích lũy thêm rất nhiều độc tố, thì điều đó gây sự tắc nghẽn luân chuyển dòng khí trong cơ thể. Khi hơi thở nông, ngắt quãng hoặc bị lãng quên, thì dòng chảy sẽ càng bị ứ động. Độc tố thì không được đào thải ra ngoài một cách phù hợp. Rồi cảm xúc tiêu cực thì không được giải phóng ra. Tâm trí nó sẽ ngày càng bị bào mòn bởi sự căng cứng âm thầm này. Đây cũng là một trong những nguyên nhân chính khiến chúng ta cảm thấy thiếu năng lượng và tiếp tục trì hoãn đấy. Điều quan trọng là bạn cần phải bắt đầu và cố gắng duy trì nó. Sự nhất quán cần thiết hơn cường độ. Rồi sẽ có ngày bạn làm tốt, có những ngày thì bạn bỏ lỡ. Không sao cả, đừng vội nản chí hay tự trách mình. Chỉ cần nhẹ nhàng quay lại vào hôm sau. Đây không phải là một cuộc đua nước rút, mà là một hành trình dài nhưng bền vững. Kim thật mong bạn hãy tin rằng thời gian bạn dành cho việc chăm sóc sức khỏe không phải là thời gian lãng phí. Đó là sự đầu tư quý giá nhất dành cho chính mình, cho tương lai của mình, cho những người mà mình yêu thương. Nó giúp cho mình làm việc hiệu quả hơn, sống vui vẻ hơn và tránh được những chi phí về tiền bạc hay tinh thần khi những vấn đề sức khỏe có thể xuất hiện. Bạn thân mến, sức khỏe đích thực không phải là một đích đến xa vời hay một món quà may mắn. Nó là một trạng thái sống động, một quá trình nuôi dưỡng liên tục nằm trong tầm tay của bạn. Nó bắt đầu từ việc đơn giản lắm, hãy thay đổi nhận thức, hiểu rằng không ốm chưa chắc là đã khỏe, và tiếp nối bằng những hành trình chủ động, kiên trì mỗi ngày. Đừng bao giờ chờ đợi cho đến khi cơ thể phải lên tiếng bằng bệnh tật. Đừng phó mặc sức khỏe của mình cho số phận. Hãy lắng nghe cơ thể của mình nhiều hơn. Hãy yêu thương và chăm sóc nó bằng những hành động cụ thể như thở đúng cách, thực hành tĩnh lặng và vận động đều đặn. Bạn hãy tin rằng dù đang ở bất kỳ trạng thái nào, bạn đều có đủ sức mạnh để kiến tạo cho mình một cuộc sống khỏe mạnh, cân bằng và ý nghĩa hơn rất nhiều. Hãy bắt đầu hành trình đó ngay hôm nay. Từng bước một, và bắt đầu từ việc quan tâm tới hơi thở của chính mình, bạn nhé. Cảm ơn bạn đã dành thời gian ngồi lại cùng Kim trong tập podcast này hôm nay. Mong rằng những chia sẻ chân thành này sẽ là nguồn cảm hứng nhỏ bé giúp bạn khởi đầu và tiếp tục vững bước trên con đường tìm lại sức khỏe đích thực của mình. Nếu bạn cảm thấy những điều này có ý nghĩa, hãy lan tỏa đến những người cần nó. Bên cạnh đó, như thường lệ, nếu bạn chưa đăng ký kênh, hãy ấn vào nút đăng ký ở phía dưới và đừng quên bật chuông thông báo để khi có nội dung mới, YouTube sẽ thông báo ngay cho bạn. Hẹn gặp lại bạn vào mỗi tối thứ 6 hàng tuần tại Vajna Podcast, nơi chúng ta cùng nhau khám phá những điều thú vị về cuộc sống và sức khỏe. Kim chúc bạn một buổi tối an lành, tràn đầy năng lượng và một sức khỏe toàn diện.